Một cái lỗi làm cho mọi người không thể trồng rau ngọ ôm được đó là do mọi người chưa biết cách làm cho đất được ổn định trong môi trường nước. Và đây là chậu rau ngọ ôm mình dăm bằng ngọn được 4 ngày. Hôm nay thì cành dăm cũng đã ra rễ mới và phần ngọn cũng đã vươn dài thêm. Đây là biểu hiện của sự sống mới đang bắt đầu. Xin chào mọi người, hôm nay mình chia sẻ một người kỹ thuật trồng rau ngọ ôm đơn giản mà ai cũng có thể trồng được. Và với cách trồng rau ngọ ôm này thì mình đảm bảo là mọi người sẽ trồng thành công ngay lần đầu tiên. Ngọ ôm thì nó thích sống trên một nền đất ẩm và mình có thể trồng được quanh năm, kể cả mùa mưa mình cũng trồng rau ngọ ôm được. Sau trồng tầm 15 ngày thì mình đã có rau ôm thu hoạch rồi, và sau trồng khoảng 1 tháng thì mình có được những chậu rau ôm có nhiều ngọn xanh mướt đẹp như vậy. Và rau ngọ ôm này mình chỉ trồng một lần là mình thu hoạch hoài thôi, chứ nó không có tàn nha mọi người, cứ cắt là lên ngọn mới thôi, càng cắt thì ngọn mới lên càng nhiều. Và sau khi mọi người đã trồng được rau ngọ ôm thành công rồi, mọi người hãy quay lại video này nói cho mình biết là mọi người đã trồng được rồi nghe, mình cảm ơn rất là nhiều. Và để ủng hộ mình thì khi xem video này mọi người giúp mình nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký kênh để YouTube biết là video của mình có ý nghĩa và sẽ phân phát video này đến nhiều người hơn. Tất cả đều là miễn phí hết, nhưng hành động đó của mọi người là niềm vui, là động lực rất lớn đối với người làm nội dung như mình. Xin chân thành cảm ơn mọi người rất nhiều. Đầu tiên thì mình chia sẻ mọi người cách làm đất để trồng rau ngọ ôm. Đây là cái chậu đất trước đó mình đã trồng dưa lưới. Bây giờ mình muốn lấy đất trồng dưa lưới để mình dăm ngọn rau ngọ ôm. Thì cái việc đầu tiên mọi người cần làm là mọi người nên cho đất vào trong nước và chờ đất được ổn định trong môi trường nước rồi mình mới bắt đầu dăm ngọn vào được. Dăm ngọn là nó khác với trồng cây ngọ ôm. Cây ngọ ôm đã ra rễ, đã khỏe rồi thì mình trồng trên cái nền đất nào cũng được. Còn ngọn non chưa ra rễ mới mà cái nền đất chưa được ổn định thì mình không thể nào dăm ngọn ngọ ôm được nha mọi người. Chậu để trồng rau ngọ ôm thì mọi người dùng chậu nào cũng được. Ở đây mình dùng cái hộc tủ nhựa mà nó bị hư đó, cái tủ bị hư rồi mình lấy cái hộc tủ ra mình trồng rau ngọ ôm nè. Cái hộc tủ này thì nó có thành cao khoảng 25 cm, có chiều dài khoảng 60 và có chiều ngang khoảng 35 cm. Rồi với những cái chậu có thành quá cao thì bắt buộc mọi người phải đục lỗ thoát nước. Vì mình trồng rau ôm là mình trồng ngoài trời, lỡ trời có mưa thì cái lượng nước dư thừa cũng theo đường thoát nước mà đi ra ngoài. Một cái nền đất lý tưởng để trồng rau ôm là một cái nền đất ướt thôi chứ không cần phải đọng nước nha mọi người. Nếu như có đọng nước thì mọi người chỉ cho đọng nước xăm xắp tầm khoảng 1-2 cm thôi chứ không cần quá nhiều nước. Đất để dăm cành thì tốt nhất mọi người nên dùng đất thịt. Đất thịt là đất vườn, đất bờ ao, đất bờ đê, đất ruộng hoặc là đất ba gian, đất phù sa. Và những loại đất này mình cứ để y vậy và mình ươm cành vào thôi, không thêm bất cứ loại phân nào hết. Kể cả cái đất mình đang dùng đây thì mình xúc từ trong cái chậu đất trồng dưa lưới ra, mình cũng không trộn thêm bất cứ loại phân nào. Tiếp theo mình sẽ cho nước vào trong cái chậu đất này, mình dùng nước máy trực tiếp luôn, mọi người có thể cho nước mưa vào hoặc là nước giếng, nước hồ gì cũng được hết. Với những bạn ở thành phố tìm được cái nguồn đất thịt để trồng cây thì rất là khó, mình cũng vậy thôi mọi người, mình cũng ở thành phố Đà Nẵng mà. Hồi mới trồng cây thì mình cũng không có đất để trồng đâu. Thỉnh thoảng cuối tuần mà có thời gian thì mình chạy xe vào trong vùng ven cái chỗ mà người ta trồng lúa, trồng cây ăn trái đó mọi người, thì mình tới những cái bãi đất trống mình xúc vài xô đất về. Cứ vài tuần mình đi một lần vậy đó thì từ từ mình cũng tha đầy sân thượng. Lần đầu tiên mình cho nước vào trong đất là mục đích mình muốn rửa trôi bớt cái lượng phân còn tồn đọng trong cái nền đất này. Vì đất mà còn phân thì cái ngọn rau ôm nó rất khó ra rễ và nó rất dễ bị úng. Rồi mình sẽ để chậu đất ngâm nước ở đây, mình để khoảng 2-3 ngày, 1 tuần hoặc là 10 ngày, càng lâu càng tốt. Mình để nước ngâm trong đất như vậy đó để cho đất nó được ổn định trong môi trường nước. Và đất được ngâm trong nước lâu thì nó sẽ mềm ra giống như sình vậy đó. Mình trồng những cái loại rau mà ưa nước nó sẽ rất là thích. Mọi người có thể xới trộn lên để cho những cái bọt, những cái chất dơ trong đất được nổi lên trên nè. Và mình sẽ đổ những cái bọt này ra ngoài đi. Khi mình trồng cây rau ôm thì những cái bọt này nó không có bám lên trên cái thân cây rau ôm. Cái khâu làm đất này rất là quan trọng. Mọi người dăm cành không thành công là do mọi người làm sai ở cái đoạn làm đất này. Nếu như nghiêng chậu để đổ bọt ra được thì mọi người nên nghiêng chậu. Còn cái chậu mình nó nặng quá, mình nghiêng không được thì mình sẽ múc cái bọt này ra. Mỗi lần mình múc nước như vậy thì đất nó cũng sẽ đi ra bớt cho nên lúc mình cho đất ban đầu vào trong cái chậu này mình cho nhiều đất một chút xíu, mình trừ hao cái lượng đất mình sẽ múc ra đó. Và mình múc ra thì mình sẽ đổ vào trong những cái chậu đang trồng cây nha mọi người, mình tưới vào luôn. Rồi sau khi múc bớt bọt ra thì mọi người cho thêm nước vào và để nước ở đây ngâm càng lâu càng tốt nha mọi người.
Và trong cái khoảng thời gian mình đang ngâm đất á, thì mọi người có thể thay nước nha. Mình đổ nước này ra, mình thay nước khác vào. Chất clo trong nước máy cũng sẽ làm cho ngọn rau ôm khó ra rễ, cho nên trước khi cắm cái ngọn rau ôm vào trong nền đất này thì mọi người nên thay nước trước đó khoảng 3 ngày để cho chất clo trong nước được bay hơi đi hết. Và đây là cái chậu đất mình đã ngâm nước được 7 ngày, hổm rày thì mình không có thay nước vì chỗ mình có mưa. Bây giờ mình sẽ múc bớt nước ra và tiến hành dăm ngọn rau ôm vào trong cái chậu đất này. Rồi giờ mình sẽ dàn cho đất ở trong chậu nó được bằng phẳng ra. Mình đang để cái chỗ này nó hơi nhấp nhô cho nên nước nó chảy không đều nè mọi người. Một chút mình để lên mặt phẳng thì nước nó sẽ dàn đều ra nha. Mình chừa khoảng nhiêu nước đây là được rồi. Rau ôm với dăm cành thì mình ra mấy cái chỗ bán rau ngoài chợ, mình chọn mua những cái cọng rau ôm nó khỏe đẹp gì nè, nó mập khỏe và nó không bị dập gãy. Với cách ươm này mọi người ươm cành già hay là ngọn non gì cũng được, chỉ cần cái cành mọi người dăm nó không bị dập, không bị úng là được. Với những cái ngọn rau ôm nó non vậy nè, mình vẫn dăm được luôn nha mọi người, nó vẫn ra rễ bình thường. Rồi với những cành rau ôm nó dài như vậy thì mình sẽ cắt nó ra làm hai nha. Mỗi một cái đoạn ươm thì mình chỉ cần dài khoảng 10 cm là được rồi, 8 cm cũng được. Thường thì rễ rau ôm nó sẽ mọc ra chỗ đốt, ngay chỗ cái lá mọc ra đó mọi người. Thì một cái đoạn rau ôm mình dăm xuống đất thì nó có được khoảng 4-5 cái đốt vậy là được rồi. Và cái đoạn nào mình cắm xuống đất thì mình ngắt bỏ hết lá đi, còn cái đoạn nào nó ở phía trên không cắm xuống đất thì mình chừa lá lại. Mình cắt bỏ khoảng 2-3 cái tầng lá, cái chỗ mà mình sẽ cắm xuống đất thì mình sẽ cắt bỏ thôi, còn cái đoạn trên mình giữ lá lại hết. Và khi rễ nó mọc ra thì nó sẽ mọc ngay chỗ cái đốt lá nè, cái chỗ mà lá nó mọc ra đó, chứ cái đoạn giữa này thì rễ nó không có mọc nha mọi người. Cho nên khi cắm mấy cành dăm xuống đất thì phải cắm được cái đốt lá nó xuống dưới thì rễ nó mới mọc ra, chứ mình cắm cái chỗ mà không có cái đốt lá thì rễ nó không có mọc ra được nha. Và khi mình cắt bỏ bớt cái lá chỗ mình chuẩn bị dăm xuống đất thì mọi người cắt như vậy nè, hoặc là mọi người lấy móng tay ngắt cũng được, chứ mọi người đừng có cầm cái lá mà tước ngược lên nha. Mình tước như vậy nó xước cái phần da thì cái cọng rau ôm nó không có ra rễ được nha mọi người. Cái phần ngọn rau ôm còn dư trong rổ này thì mình sẽ mang xuống xào với rau muống. Còn lại cái phần ngọn và phần gốc mình đã rễ riêng. Mình sẽ trồng riêng một chậu gốc và mình trồng riêng một chậu ngọn. Trồng chung cũng được luôn nha mọi người, nhưng mình thích trồng riêng cho nó đẹp. Sau 7 ngày ngâm đất trong nước thì bây giờ cái nền đất của mình cũng đã ổn định trong môi trường nước. Cái nền đất này thì mọi người có thể dăm được bất cứ những loại rau nào ưa nước vào đây. Rồi cái đoạn mà lúc nãy mình ngắt bỏ lá này thì mình sẽ cắm xuống đất hết cái đoạn này nha mọi người. Ở rau ôm này mình thích trồng thưa, trồng dày gì cũng được hết mọi người. Mình trồng dày thì cái chậu rau ôm mình nó nhanh đẹp hơn. Mà mai mốt nó nhảy cây con nhiều quá thì mình sẽ bứng ra bớt. Còn mình trồng thưa thì mai mốt cây rau ôm mình nó nhảy cây con nữa ra thì vừa. Mình thì mình thích trồng dày cho nó nhanh đẹp. Rồi sau khi giâm cành xong nếu như chỗ bạn đang là mùa mưa thì mọi người chỉ cần che nắng lại là được rồi. Còn nếu như chỗ bạn đang là mùa nắng gắt thì mọi người nên bưng cái chậu này vào trong nhà chỗ không có nắng luôn. Còn nếu như vườn bạn đang trồng dưới một cái bóng râm, dưới một cái giàn cây gì đó hay là dưới một cái bóng cây to thì mọi người che giống y như mình nha, vì mình đang trồng dưới cái giàn dưa lưới. Lưu ý là đừng có dăm cành rau ôm cái chỗ mà đang nắng gắt nè, hoặc là cái chỗ nào mà nó có cái nhiệt độ nóng nhiều càng mát mẻ là càng tốt nha mọi người. Mình che mình đậy làm sao mà cho nắng đừng có vô là được, nhưng đừng làm cho cái chậu mình nó bị hầm hơi, nó bị kín hơi, nó nén hơi bên trong, nó làm cho cây của mình rất dễ bị úng nha. Sau khi đậy cái bao lên trên rồi thì mình lấy cái gì mình dằn lên để cho gió đừng có bay, và mình sẽ mở những cái góc bên trong nè, mình mở ra để cho không khí nó lưu thông vào nha. Tốt nhất thì mọi người nên bưng vào trong nhà, cái chỗ mà không có nắng thì càng tốt. Ở đây mình có một cái chậu đất trước đó mình cũng trồng rau mà bị nước mưa vô đây cũng khoảng cả tuần rồi đó. Bây giờ mình sẽ đổ hết nước mưa này ra bỏ và mình sẽ lấy cái chậu đất này mình trồng rau ngõ ôm vào nha.
Cái chậu rau này thì mình đang ươm trong hiên nhà, phía trên có mái hiên xung quanh, thì nếu như không mưa thì những ngày nắng nhiều vẫn có nắng vô được, nhưng mấy hôm nay thì chỗ mình không có nắng, mình chỉ đậy bằng cái nắp xô này thôi. Rồi khi đậy cái nắp xô lại thì mình cũng đậy hở vậy nè, chủ yếu là không cho nắng vô thôi, gió quá cũng làm cho cái cành dăm của mình nó bị héo nha. Rồi với những cái xô mà mình để trong nhà không có nắng luôn á mọi người, thì mình cũng lấy cái gì che lên, mình che gió nha. Gió mà lớn quá thì cái cọng rau ôm của mình nó cũng sẽ bị héo. Sau 2 ngày dăm cành thì bây giờ mình sẽ mở ra xem coi cành dăm của mình có bị héo không. Trong khoảng 1-2-3 ngày đầu dăm cành mà cái ngọn rau ôm mình nó có héo một chút xíu nó cũng không sao nha, vì nó đang bắt đầu ra rễ đó mọi người. Nó chưa có rễ mới, chưa có hút dinh dưỡng được nên cái ngọn nó bị héo vậy đó. Cái ngọn rau ôm mà mình dăm cành vào trong nước nó héo sơ sơ vậy thì không sao nha, còn nó héo nhiều quá, nó héo mà nó gục đầu xuống nước luôn đó, thì cái ngọn rau ôm nó không thể nào ra rễ được nha mọi người. Có thể là cái nền đất của mọi người nó chưa có ổn định trong môi trường nước đó, hoặc là mọi người không che đậy, nó bị nắng nó cũng héo nè, hoặc là gió nhiều nó cũng héo luôn. Cái cành già thì nó dễ sống hơn cái ngọn non. Mọi người quan sát thấy cành già nó, cái phần lá nó dựng đứng lên không, nhìn nó tươi hẳn hơn là cái phần ngọn non. Cái nhánh nào mình trồng bằng ngọn non thì cái lá nó rủ xuống, còn cái nhánh nào mình trồng bằng cái gốc thì cái lá nó dựng đứng lên. Cái phần ngọn non nó có rủ xuống một chút xíu cũng không sao nha mọi người, chờ khoảng 1-2 ngày nữa thì nó cũng sẽ dựng đứng lên. Còn hai chậu rau này ban đêm nó bị nước mưa tạt vô nè mọi người, nó bị nước ngập 2 hôm rồi, mình không lên vườn nên mình không có biết. Bây giờ mình sẽ chắc bỏ nước ra bớt nha. Cái cọng rau này nó bị nổi lên trên mà nó mọc rễ được nè mọi người. Do cái chậu rau này mình dăm trước những cái chậu cao kia là 2 ngày. Mấy cái cọng rau nào mà nó nổi lên thì mình sẽ dăm nó lại xuống đất nha. Rồi giờ mình sẽ chắc nước ra và tiếp tục đậy như lúc ban đầu vậy đó, mình đậy cho đến khi nào mà cây rau ôm mình nó không còn héo nữa thì thôi. Và sau 4-5 ngày dăm ngọn thì cái chậu rau ngò ôm của mình bây giờ không còn héo nữa. Mọi người để ý thì thấy cái cọng rau thơm nó đã dài ra hơn nè, cái phần ngọn rau thơm nó đã mọc ra thêm được vài lá nữa rồi đó mọi người. Rồi giờ mình sẽ nhổ cái ngọn rau ôm này lên cho mọi người xem coi rễ nó đã mọc ra chưa nha. Khi mọi người thấy cái ngọn rau ôm nó không còn héo nữa và cái phần ngọn nó có dài ra thêm được một chút xíu thì chắc chắn cái phần dưới nó đã ra rễ rồi. Cái ngọn rau ôm này nó mới bắt đầu ra rễ, cái phần rễ nó còn yếu lắm, mọi người đừng có bón phân gì hết nha. Rồi giờ mình sẽ cắm những cái ngọn rau ôm này xuống đất lại nè. Hiện tại thì mình vẫn để những cái chậu rau ôm này trong mát nha. Một cái bí quyết để dăm cành thành công thì mọi người nên chọn những ngày mưa hoặc là những ngày thời tiết âm u không có nắng thì tỷ lệ thành công rất là cao, vì cành dăm hầu như là nó không ưa thời tiết nóng. Rồi sau khi ươm được khoảng 1 tuần thì cái chậu rau ôm của mình bây giờ đã tươi tỉnh, không còn héo nữa. Cái ngọn non nó đã vươn dài ra thêm được một chút xíu, còn với những cái cành già nó cũng mọc ra thêm những cái ngọn mới nè. Và cái phần rễ bên dưới cũng đã phát triển, đó là dấu hiệu của sự sống. Và khi cái chậu rau ôm nó đã được như vậy rồi thì mình sẽ đem cái chậu rau ôm ra chỗ nắng nhẹ từ từ. Mình không có đem ra chỗ nắng gắt nha, từ trong nhà mình sẽ dời ra chỗ bóng râm. Rồi khi ra chỗ bóng râm cái ngọn rau ôm nó bò dài ra, nó phát triển thêm một chút xíu nữa thì mình sẽ cho ra nắng nhiều hơn chút. Rau ôm thì nó không thích trồng chỗ nắng gắt đâu, nắng khoảng 60-70% thôi, dưới một cái bóng cây gì đó hoặc là dưới một cái giàn bầu, giàn bí mướp gì đó mọi người, là cây sẽ phát triển tốt nhất. Hồi trước mình có trồng rau ôm ngoài nắng rồi mọi người, nó hay bị vàng lá lắm. Sau này mình dời cái chậu rau ôm vào trong bóng râm mình trồng trong mái hiên không có nắng trực tiếp nha, chỉ có nắng xiên thôi, thì mình thấy cái chậu rau ôm mình phát triển rất là tốt. Cây rau ôm thì nó cũng hay bị vàng lá lắm, mình thu hoạch tầm 1-2 lần thì nó sẽ bị vàng lá. Nếu như mình không biết cách bón phân nè, không biết cách phòng bệnh thì cây rau ôm mình nó rất dễ bị tàn. Mình dự là khoảng 1 tháng nữa mình mới đăng cái video chia sẻ cách trồng rau ngò ôm này, nhưng mọi người muốn mình chia sẻ gấp, chia sẻ liền vì mọi người cũng muốn đồng hành trồng cùng với mình. Những cái chậu rau ôm mà đang dăm cành này thì mình cũng mới trồng tới đây thôi, còn có đoạn bón phân cho cây rau ôm phát triển tốt nè, và cách phòng vàng lá, cách thu hoạch sao cho cái chậu rau ôm mình càng ngày càng phát triển tốt, ra được nhiều nhánh thì mình hẹn mọi người qua video sau nha. Hôm nay xem cái video này xong thì mọi người chuẩn bị làm đất nè và dăm cành, đến khi cái ngọn rau ôm nhà mọi người ra rễ thì mình đã chuẩn bị xong video tiếp theo rồi đó. Trong khi chờ đợi phần 2 của video cách trồng ngò ôm này thì mọi người có thể xem thêm video cách trồng dưa của vườn nhà mình. Ngoài trồng dưa ra mình còn chia sẻ cách trồng cà chua bạch tuộc, cà chua trái cây và rất nhiều loại rau củ quả khác nữa.
Rồi giờ mình xin tạm dừng video tại đây. Mình hy vọng là mọi người sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mọi ý kiến đóng góp và thắc mắc thì mọi người hãy để hết dưới phần bình luận, mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Trong quá trình làm nội dung có gì thiếu sót thì mọi người hãy nói cho mình biết, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.